Vâng, và xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Fastk. Hôm nay trên tay mình đây đó chính là chiếc VSmax Lite 4. Ok, và bây giờ thì bạn chuyên viên bên Fastk đang tiến hành kiểm tra cái phần cổng sạc của chiếc máy. Tuy nhiên thì chúng ta khi mà cắm cổng sạc vào thì máy nó cũng không lên. Như vậy thì mình cũng đã tư vấn cho anh khách và tiến hành sửa ngay cái phần cổng sạc này nhé. Phần cổng sạc này thì sẽ có hai trường hợp xảy ra, một là sẽ bị hư luôn cả cái phần main phụ. Tức có nghĩa là cái phần main kiêm luôn cái phần cổng sạc ấy, thì chúng ta sẽ thay bằng một cái main phụ khác. Nhưng mà mình suy nghĩ sang cái hướng là cái phần cổng sạc nó bị chai, nó bị sử dụng nhiều lần quá thì nó cũng bị hư, thì mình nghĩ là thay phần cổng sạc là ok hơn. Và đúng như dự đoán, hiện tại thì bạn chuyên viên bên Fastk đã trả lời rằng bên mình chỉ cần thay cái phần cổng sạc này là ok rồi nha các bạn. Khi mà nói đến phần cổng sạc thì mình cũng sẽ nói luôn những cái phần thông số của chiếc máy. Chúng ta sẽ có viên pin dung lượng lên tới là 5000 mAh và cũng như là sạc nhanh 18W. Nhiều bạn cũng có hỏi mình rằng là việc thay cái phần cổng sạc này, khò một cái phần cổng sạc khác vào phần chân sạc này thì chúng ta vẫn sẽ giữ được 18W chứ? Và mình xin trả lời luôn cho các bạn, đó chính là hoàn toàn ok nha các bạn. Như vậy thì chúng ta vẫn sẽ có một cái cổng sạc với chuẩn là 18W đủ luôn, chứ không bị hạ xuống như kiểu 15W hay là 10W đâu. Nên các bạn hãy cứ yên tâm nhé. Ok, và cái phần cổng sạc này bị hư ấy thì có rất là nhiều lý do. Có thể là do các bạn cắm vào rút ra nhiều quá này, hoặc là chúng ta đang sử dụng trong một cái môi trường nó quá nhiều bụi, và khi mà các bạn cắm cổng sạc vào thì ngay lập tức là cái phần bụi này nó vào cái phần cổng sạc và nó gây hư hại cái phần cổng sạc này. Hoặc là cũng có thể các bạn sử dụng trong những cái môi trường ẩm ướt rất là nhiều, và các bạn sẽ làm cho cái phần cổng sạc này nó bị ẩm này. Sau một quá trình dài sử dụng thì cái phần cổng sạc này nó sẽ bị hư. Nhiều người cũng có nói rằng là khi mà mang chiếc máy này ra những cái trung tâm bảo hành chính hãng của VSmax thì bên họ cũng có trả lời rằng là phải thay nguyên cả cụm main phụ cơ, và cái chi phí của nó sẽ đắt hơn khá khá đấy. Những cái phần xung quanh, ví dụ như cái phần viền như các bạn có thể thấy hồi nãy thì cái phần viền của chiếc máy nó khá là bị cũ đi, thì VSmax họ cũng sẽ yêu cầu chúng ta phải thay luôn những cái phần xung quanh linh kiện như vậy để cho một cái chiếc máy đẹp đẽ nhất có thể. Tuy nhiên thì các bạn khi mà đến với bên cửa hàng của Fastk, các bạn có thể yêu cầu hoàn toàn bên mình là thay cái phần nào theo cái ý thích của các bạn thôi. Và sau khi đã sửa xong phần cổng sạc này thì mình cũng sẽ trao trả lại máy cho khách. Và mình cũng có hỏi khách rằng là tại sao không thay luôn cái phần viền cũng như là phần mặt lưng của chiếc máy trông nó đẹp đẽ hơn. Tuy nhiên thì anh cũng bảo là sẽ sử dụng trong một khoảng thời gian sắp tới nữa thôi, sau đó chị sẽ đổi máy sang một con máy mới. Bây giờ thì sẽ là công đoạn hồi hộp nhất, kiểm tra xem máy có vào sạc hay chưa. Và hiện tại thì máy đã vào rồi, đổi cổng sạc một lần nữa nào. Và hiện tại thì máy cũng đã nhận hoàn toàn bình thường rồi nhá. Rồi, và cảm ơn các bạn đã lắng nghe và theo dõi.